Em xin chào tất cả mọi người ạ. Em tên là Bích, 35 tuổi, hiện đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội ạ. Em xin có đôi lời tâm sự cũng như là chia sẻ về hành trình mà vượt qua tâm bệnh mang tên là ám ảnh đặc hiệu bằng phương pháp của triết học gia Nat Nanda. Năm 2018 thì khi mà em mang bầu em bé thứ hai được 5 tháng tuổi thì em chính thức bước vào những ngày tháng mà có thể gọi là đen tối nhất. Đó là những cái ngày mà em hoảng sợ khi mà nhìn thấy dao kéo và các cái vật nhọn có khả năng sát thương. Em tưởng tượng ra những cái hình ảnh là mình dùng dao, dùng kéo để mà, hoặc là những cái vật nhọn sát thương để mà làm tổn thương ai đó, nhất là con mình. Em rất là sợ và mỗi lần như vậy em rất là hoang mang, không hiểu là chuyện gì đang xảy ra đối với mình. Ban đầu ấy, thì cái cảm giác đấy nó chỉ xuất hiện vào buổi tối thôi. Sau đó thì nó xuất hiện cả ngày với tần suất rất là dày đặc. Và em rất là nhiều lần là tự lấy tay tát vào mặt mình với một cái suy nghĩ là mày tỉnh lại đi, tại sao mày lại có những cái suy nghĩ như thế, hổ dữ còn không ăn thịt con thì tại sao mày lại có cái suy nghĩ như vậy. Em rất là đau khổ và ngoài ra thì em có rất là nhiều cái giấc mơ liên quan đến cái việc là làm tổn hại người khác. Em hoang mang lắm, thật sự là rất là hoảng sợ. Thì ban đầu thì em tìm đến Tây Y. Thì lúc đầu ấy thì các bác sĩ thấy mình mang bầu nên là các bác sĩ sẽ không cho thuốc uống đâu, mà họ cũng không nói là mình làm sao đâu. Họ chỉ bảo là về nhà điều chỉnh suy nghĩ, và chồng thì quan tâm nhiều hơn. Vì là sống trong cái môi trường bói toán từ nhỏ nên là em không được uống thuốc ấy, thì em nghĩ ngay đến cái việc là đi đến thầy bà để xem bói. Và em có làm một vài khóa lễ của nhà thầy bói cũng như là uống thuốc nam mà thầy bói có cho mình uống, thế nhưng mà cũng không khỏi. Em tìm đến chùa làng để mà tụng kinh niệm Phật, sám hối ngày này qua ngày khác. Thì em đọc chú Đại Bi và cố gắng là chịu đựng cho đến khi mà em bé được sinh ra và cai sữa. Năm 2020 thì em tiếp tục sang Bạch Mai khám lại với cái mong mỏi là không biết là cái căn bệnh mình đang gặp phải là vấn đề gì. Và lúc đó thì bác sĩ có kết luận là em bị ám ảnh đặc hiệu, nghĩa là sợ những cái điều vô lý. Họ có cho đơn thuốc và có bảo là về uống. Thế nhưng mà khi em có hỏi với bác sĩ là cái căn bệnh này có khỏi được không, thì bác sĩ ấp úng không trả lời. Và lúc đó thì em cũng hơi mất niềm tin, nhưng mà em vẫn uống thuốc đủ liều. Và đúng thì em uống thuốc vào ấy, thì em nghĩa là em ngủ cả ngày, ngủ từ sáng đến trưa và từ trưa đến tối, và em không còn một cái sức lực gì để mà có thể làm bất cứ một cái việc gì. Sau đó thì em có tìm đến thuốc đông y. Thuốc đông y thì tại vì là có an thần nên là cũng có tỉnh táo hơn một chút. Thế nhưng mà về cái sức khỏe tâm thần ấy thì nó vẫn bủa vây em, và thật sự là em rất là hoang mang, bởi vì là ngày ngày phải chống chọi với cái căn bệnh mà không rõ nguyên nhân này. Sau cái đó thì em có học thiền. Thì đến ngày thứ 3 thì em cảm giác là em chìm vào trong một cái không gian nó tối om và bị lâng lâng ấy, thì em rất là sợ hãi. Thì tại cái thời điểm đấy thì em cũng bị Covid nữa, nên là sức khỏe đi xuống trầm trọng. Em đến công ty thì em rất là sợ hãi. Em sợ tiếng nói to này, em sợ người cầm dao bổ hoa quả này, em sợ đứng bếp này, em cảm giác em không thể đứng bếp giống như là những cái người vợ bình thường. Rồi là em sợ ở một mình, em sợ làm hại con, em sợ độ cao, em sợ bức tranh màu đen, em sợ em bé. Nói chung là lúc đấy là trong đầu là đã xuất hiện cái ảo thanh. Đỉnh điểm là có một hôm thì cảm giác không thể chịu đựng được nữa, thì em òa khóc nức nở trước mặt chồng. Và em có nói với chồng em là em muốn chết, và hai vợ chồng ôm nhau khóc. Và anh có động viên em là em cố gắng lên, mọi thứ rồi sẽ qua thôi. Thế nhưng mà em biết là chồng em chỉ động viên như vậy thôi, chứ còn em có thể ổn bằng cách nào, làm sao em có thể là bị như thế. Và sao cái số phận nó lại nghiệt ngã với em là như thế. Em có thể chịu được khổ, chịu được nghèo, thế nhưng mà cái thử thách này em cảm giác là em không thể vượt qua.
Nhưng mà cũng từ hôm đấy thì em bắt đầu thức tỉnh là em phải tìm một cái phương pháp gì đó để có thể chữa lành cho bản thân mình được thì thôi. Nên là ban đầu thì em nghĩ đến cái việc là thay đổi phương pháp ăn uống. Em tìm đến là ăn gạo lứt muối mè. Ngày này qua ngày khác là em chỉ có ăn gạo lứt muối mè và uống nước gạo lứt rang thôi, mà không ăn thêm bất kỳ một cái loại thức ăn nào khác cả. Này thì em thấy nó khổ và khắc nghiệt quá, thì em mới chuyển sang uống một loại đường mà em uống trong dòng dã 1 năm trời. Trong vòng 1 năm trời là có rất là nhiều tháng em chỉ uống đường thôi, mà em không ăn thêm bất kể một cái loại thức ăn nào khác cả. Thì cái bệnh lý thì cũng có thể cải thiện, thế nhưng cái bệnh tâm ấy thì vẫn rất là vô vọng. Và em tiếp tục thay đổi ăn thực dưỡng, rồi chuyển sang nhịn ăn cộng với nước ép và thực phẩm chức năng, tốn rất là nhiều tiền, nhưng mà không khỏi. Và lúc này em chỉ còn 39 cân thôi. Mọi người hỏi rất là nhiều, nói rất là nhiều, và tâm em rất là bấn loạn. Và em cũng đi tìm cái phương pháp khác để với hy vọng là tăng cân, và biết đâu là ở đó thì em có thể tìm được cái câu trả lời cho mình. Bất kể một cái phương pháp ăn uống nào thì em cũng hỏi thầy của phương pháp ăn uống đó là có nguyên nhân gốc rễ là gì, nhưng mà chỉ nhận được cái câu trả lời chung chung, mà không có một cái câu trả lời nào là thỏa mãn cho em. Em vừa đi làm, em vừa sống chung với nỗi sợ ám ảnh đó. Em khổ, rất là khổ, và em khóc rất là nhiều. Nhiều ngày thì em vẫn lang thang trên mạng xã hội để xem là có ai bị như mình không. Em sợ hãi, run rẩy khi mà ai đó nhắc đến cái từ trầm cảm. Và em thấy có các chị chia sẻ là chữa các vấn đề về tâm lý, thì em có nhắn tin cho chị ấy. Thì chị ấy chưa kịp nhắn lại thì em lại nghĩ là chắc là người ta lừa đảo mình thôi, cái thời buổi này thì làm gì có ai cho không ai cái gì. Thế nên là khi chị ấy nhắn lại thì em đã gạt bỏ đi, và em đã bỏ qua. Đến lần thứ hai thì em có gặp một chị cũng chia sẻ với em với một cái nội dung là như thế này. Nghĩa là tâm bệnh là do lỗi cấu trúc của linh hồn và lỗi cấu trúc của tâm. Thì tại cái thời điểm trước ấy thì em có học thiền, thì em được thầy dạy là không có linh hồn mà chỉ có lộ trình tâm thôi. Thế nên là khi mà ai đó mà nhắc đến linh hồn ấy thì em gạt bỏ đi ngay, em không tin. Và em nghĩ là chỉ là một cái tôn giáo hay là đạo giáo nào mà thôi. Thì đến lần thứ 3 thì em cũng nhận được một cái sự gieo duyên của một chị. Chị ấy có bảo em là học 2 chân lý đi. Đấy là vào cái thời điểm là cuối năm 2023. Cuối năm 2023 thì em lang thang trên các trang mạng xã hội thì được một chị nhắn như vậy. Học rất là nhiều phương pháp rồi, tốn tiền, tốn thời gian mà em không tìm được câu trả lời. Em thật sự là mất niềm tin và em đau khổ vô cùng. Em có đặt ra cái câu hỏi là 2 chân lý là gì? 2 chân lý có thể chữa lành cho mình không? Hay là lại một đạo giáo nào đấy là rồi lôi kéo mình, rồi xui khiến mình bỏ gia đình, bỏ con cái thì sao? Thế nhưng mà lúc này thì em không còn gì để mất nữa. Thì em đã quyết định là em sẽ học theo. Nếu như mà tri thức 2 chân lý mà không chữa lành được cho em thì em sẽ bỏ mặc số phận. Nghĩa là cái bệnh của mình, muốn chết thì chết mà muốn sống thì sống. Em sẽ không còn một cái chút vương vấn nào với cái cuộc sống này nữa. Em bắt đầu có niềm tin vì toàn bộ kiến thức mà thầy áp lên các trang mạng xã hội là miễn phí, và em không phải bỏ tiền ra để mua cái khóa học nào cả. Em nhận được sự giúp đỡ nhiệt tình không kể giờ giấc của các anh chị admin, và sẵn sàng trả lời những cái câu hỏi mà mình thắc mắc. Và thông qua những cái tri thức ở trên nhóm thì em cũng tìm được cái câu trả lời về cái bệnh tâm của mình. Nhưng mà trong quá trình học ấy thì em rất là hay bị nản, đau đầu, rồi ngứa, rồi đau nhức xương khớp. Nhưng mà em nghĩ đến cái việc là vất vả lắm thì mới tìm được cái tri thức có thể lý giải được cho mình khoa học về cái nguyên nhân của bệnh. Nếu như mà mình không học theo thì làm sao mà có kết quả được. Mình không học nghiêm túc thì làm sao có thể khỏi bệnh được. Nhớ đến những cái lúc mà mình hoảng loạn, bấn loạn thì nó như thế nào, thì lúc đó thì em lại lao vào em học. Hay là em học, em đọc và em viết ra
Thì sau một thời gian rất là ngắn thôi thì tâm em đã ổn định trở lại, và em có nói với chồng em là hai chân lý đã cứu em rồi, và thật sự là em không thể có cái từ nào có thể diễn tả được cái niềm vui khi mà em được học hai chân lý. Trước đấy thì em thấy là mình cái số phận của mình nó rất là nghiệt ngã và nó rất là đau khổ, nhưng mà sau khi mà được gặp hai chân lý, em được lý giải về cội nguồn, về sứ mệnh, về bản chất của hạt năng lượng, về con đường giải thoát khổ đau, thì em thấy là em quá là may mắn vì cái kiếp người này em được gặp hai chân lý. Và em thật sự là rất là vui và vỡ òa trước cái sứ mệnh của mình, và em cảm thấy là mình tốt hơn cả cái thời điểm mà mình chưa bị bệnh, bởi vì thông qua những cái kiến thức về hạt năng lượng này, về sứ mệnh, về cội nguồn này, em đã thay đổi tích cực và em có niềm tin sâu sắc về hai chân lý. Em chia sẻ cho mọi người xung quanh, em đã thay đổi rất là tích cực. Nếu như mà trước đây thì em là một con người mà rất là hay nói xấu này, hay tự ái này, rồi hễ ai mà nói gì mà mình không hài lòng là mình có thể sẵn sàng là đáp trả lại bằng những cái lời mà không được hay, mà thậm chí còn có cái phần là khắc nghiệt cơ. Thì khi mà học đến tri thức hai chân lý thì em đã thay đổi rất là tích cực. Em trở thành một con người mà từ trước đến nay em không bao giờ em nghĩ là em có thể thay đổi được. Tại vì thông qua rất là nhiều phương pháp, thì với lại là trước đây thì em rất là muốn thay đổi cái bản tính của mình. Thế nhưng mà em không thể làm thế nào để thay đổi được, bởi vì là cái độc tố của hạt âm nó còn quá là lớn. Tuy nhiên là còn rất nhiều cái sự việc hiện tượng trong cuộc sống mà em chưa giải mã được, nhưng mà em đang cố gắng từng ngày để mà học và hành theo tri thức hai chân lý. Em hy vọng là mọi người ai mắc bệnh tâm, bệnh lý thì có thể là khi biết đến tri thức hai chân lý thì có thể là cho mình cái cơ hội được học và hành theo tri thức, bởi vì đây là cái con đường duy nhất mà có thể cứu được tuệ linh của chúng ta, để giúp tuệ linh của chúng ta có thể phát triển theo con đường phát triển bền vững, và chúng ta có thể chữa được bệnh tâm, bệnh lý, an vui trong cuộc sống. Em xin cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe câu chuyện của em, và em xin chào tất cả mọi người ạ.